Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Triều Tiên cho đến nay vẫn là một đất nước cách biệt với phần còn lại của thế giới. Họ chỉ được biết đến nhiều nhất về mặt quân đội. Bởi lẽ cuộc sống của những người dân nơi đây không được phép lan truyền, bởi những điều luật hà khắc được đưa ra. Thế nhưng nhiều camera ẩn đã ghi lại được những hình ảnh vô cùng khủng khiếp, tàn nhẫn đã xảy ra tại đất nước này, khiến người xem phải hoảng hốt khi không tin vào mắt mình. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về chiến cảnh tượng đáng sợ tại Triều Tiên đã được camera quay lại nhé. Mẹ và con gái. Một video từ Trung Quốc đã ghi lại hình ảnh hai mẹ con người Triều Tiên đang cố gắng vượt qua sông băng để thoát khỏi đất nước của họ. Theo thông tin, hai mẹ con đã cố gắng hối lộ được một lính canh để họ trốn thoát trong êm đềm. Tuy nhiên, những lính canh khác đã phát hiện ra và truy đuổi họ. Hàng chục lính canh đứng sát bờ sông và liên tục nổ súng. Không may khi người mẹ đã bị một phát đạn và không qua khỏi. Người con gái lúc này chỉ có thể đứng khóc trong vô vọng mà không thể làm gì. Cuối cùng, dù còn sống hay chết, hai mẹ con đều bị lính canh đưa ngược trở về. Theo những người đã trốn thoát thành công, người con gái sau khi trở về có thể bị đưa đi hành quyết hoặc đưa vào nhà tù cho những kẻ phản quốc. Bộ đội ở Triều Tiên. Ngay từ khi còn nhỏ, những đứa trẻ Triều Tiên đã phải ghi vào đầu những suy nghĩ về việc chống lại quân địch thông qua các tấm áp phích, và kẻ địch thường là quân lính Mỹ. Thậm chí là họ còn có những hoạt động cho trẻ thể hiện tinh thần kháng chiến ấy. Sau này, khi gia nhập vào các lực lượng quân đội, trong những trận tập bắn, những người lính sẽ nhắm thẳng vào các tấm bia được ghi thẳng là quân lính Mỹ và bắn liên tục vào đó như một kẻ thù thực sự. Vô gia cư. Mặc dù mỗi năm Triều Tiên nhận được hàng tỷ đô la từ việc viện trợ của những nước như Mỹ, Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc, thế nhưng những camera ẩn vẫn ghi lại được hình ảnh người dân Triều Tiên phải sống một cuộc sống không thể khổ cực hơn. Trong khi thủ đô Bình Nhưỡng thì có lối sống hiện đại, trang thiết bị tiên tiến, thì khu vực ngoại ô lại mang một màu sắc đối lập. Nhiều nơi còn không có đường dây điện. Người dân tận dụng năng lượng mặt trời cho những nhu cầu tối thiểu. Theo ông Quintana, điều tra viên của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, 70% người dân Triều Tiên không được đảm bảo lương thực, trong đó nhiều người bị suy dinh dưỡng trầm trọng. Nhiều gia đình không còn đủ khả năng để tự nuôi sống họ, buộc phải vay mượn nhiều hơn và bán bớt các vật dụng trong nhà. Số lượng người vô gia cư, trẻ em đường phố gia tăng theo từng ngày. Năm 2020, một phóng viên đã bắt gặp và nói chuyện với một cô gái có vẻ ngoài vô cùng tiều tụy, nói không ra hơi. Được biết, cô vừa mất cha mẹ và không có nơi nương tựa. Dù không có gì trong bụng nhiều ngày, nhưng cô vẫn phải đi cắt cỏ để nuôi những con thỏ. Bởi lẽ những con thỏ này được dùng để cung cấp thức ăn cho quân đội. Vài tháng sau, người ta phát hiện thi thể của cô gái nằm gục giữa cánh đồng ngô. Có lẽ vì quá đói, nên cô đã bẻ lén bắp để ăn, nhưng đến cuối cùng cũng không đủ sức để làm điều đó. Sân bay Triều Tiên. Một trong những điều luật hà khắc ở Triều Tiên chính là không được phép du lịch nước ngoài. Nếu muốn đến một nơi khác, họ cần phải có được sự cho phép của chính quyền. Do đó mà ngoài các sân bay của quân đội, các sân bay nội địa và quốc tế của Bắc Hàn vô cùng vắng người. Chỉ một số ít các chuyến bay quốc tế đến và đi mỗi tuần. Trung bình mỗi tuần, chỉ có 1 hoặc 2 chuyến bay được cất cánh với số khách ít ỏi. Do đó mà khi đến các sân bay, dù được xây dựng rất rộng lớn, nhưng bạn sẽ thấy nó vô cùng trống rỗng, mang đến một cảm giác rợn người, như thể bạn đang ở trong một sân bay ma. Bên cạnh đó, Air Koryo là hãng hàng không duy nhất của Triều Tiên, nhưng nó lại bị đánh giá như hãng hàng không tồi tệ nhất thế giới. Không có quá nhiều trang thiết bị hiện đại trên máy bay, màn hình điện tử chỉ có một cái chung và trình chiếu những video về Triều Tiên. Bữa ăn dành cho hành khách cũng không hề đa dạng, chỉ gồm một chiếc hamburger với lát thịt và ít rau. Học sinh lao động. Ở Việt Nam, nhiệm vụ của học sinh chỉ có học và học. Nhưng ở Triều Tiên, học sinh bị buộc phải lao động công ích ít nhất 2 lần một tuần trong cả tháng. Những đứa trẻ từ khoảng 5 tuổi trở lên đã buộc phải đi lao động theo quy định. Trong những ngày đông, mà cái lạnh thấu xương, những đứa trẻ vẫn phải ra đường xúc tuyết, nhằm làm sạch mặt đường cho những chiếc xe thượng lưu đi qua mà không trơn trượt. Đặc biệt là mọi thứ được thực hiện thủ công, không hề có một loại thiết bị máy móc nào hỗ trợ. Không chỉ vậy,
Những đứa trẻ đang tuổi ăn tuổi lớn còn phải làm cả những công việc nặng nhọc như bê đá, làm đường sắt. Có lẽ đây là điều mà không cha mẹ nào ở các nước khác mong muốn nhìn thấy ở con mình. Trại lao động khổ sai. Nếu giữ suy nghĩ ai làm người nấy chịu ở Triều Tiên thì bạn hoàn toàn sai lầm đấy. Ở đất nước này, chính quyền sử dụng hình phạt tập thể đối với các tội chống nhà nước. Chỉ có một người trong gia đình bị kết án thì cả gia đình, dù người già hay trẻ em, ai cũng sẽ bị kết án với tội tương tự dù không làm gì. Điều này khiến người dân Triều Tiên cảm thấy khiếp sợ, bởi lẽ mọi hành động của họ có thể khiến gia đình lao vào cảnh tù tội. Đó là chưa kể, tất cả sẽ trải qua thời gian đen tối trong các trại lao động khổ sai, nơi được mệnh danh là địa ngục trần gian, có vào mà không có ngày ra. Không chỉ người dân, mà những du khách khi đến đây, nếu vi phạm, họ cũng không ngần ngại đưa bạn vào tù và kết án tù 8 năm, 10 năm, 15 năm, thậm chí là chung thân hay hành quyết dựa trên mức độ nặng nhẹ. Trong các trại giam, tù nhân phải sống trong những căn phòng chật hẹp, dơ bẩn, lương thực hàng ngày vô cùng ít ỏi. Trong khi họ phải liên tục lao động cực nhọc như khai thác đá, cưa cây, kéo gỗ. Nhiều du khách đã may mắn được chính phủ nước mình giải cứu và an toàn về nước, nhưng có nhiều trường hợp không được may mắn như vậy. Một sinh viên của Mỹ đã được Triều Tiên trả về nước, nhưng lại trong tình trạng hôn mê, tổn thương thần kinh nặng và qua đời chỉ sau 1 tuần về nước. Nếu có ý định du lịch thì hãy chắc chắn rằng bạn đã tìm hiểu rất kỹ về những điều luật của đất nước Triều Tiên nhé. Quân đội Triều Tiên. Quân đội của Triều Tiên lớn thứ 4 trên thế giới, với gần 1,3 triệu quân nhân thường trực, chiếm khoảng 5% tổng dân số và hơn 600.000 quân dự bị. Nhà lãnh đạo Kim Jong-un nhấn mạnh binh sĩ phải được chuẩn bị đầy đủ để chiến thắng trong mọi nhiệm vụ chiến đấu. Ông cũng đề cao tầm quan trọng của việc đào tạo chuyên môn theo các điều kiện mô phỏng một cuộc chiến tranh thực sự và vấn đề huấn luyện thể lực cho người lính. Do đó mà không chỉ những bài tập trận thông thường, quân nhân Triều Tiên phải tham gia những khóa huấn luyện khắc nghiệt và vô cùng khủng khiếp, luyện tập những kỹ năng chiến đấu đáng gờm, khiến họ như thể sở hữu một cơ thể bằng thép. Vài ba tảng đá, cây đinh, dây thép không thể ảnh hưởng đến họ. Và trong những lần tập trận, Kim Jong-un sẽ luôn có mặt để rà soát và thẩm định chất lượng của quân đội. Chỉ cần quân nhân thể hiện sự yếu đuối, họ sẽ bị kết án và đưa ngay vào tù. Chạy trốn. Không chỉ người dân, mà không ít video về quân nhân Triều Tiên tìm cách thoát khỏi đất nước đã được ghi lại. Năm 2017, mạng xã hội lan truyền một cách chóng mặt về màn trốn thoát kịch tính. Sau khi chiếc xe chạy trốn rơi vào đường mương, người quân nhân đã cắm đầu cắm cổ chạy thẳng về hướng ranh giới với Hàn Quốc. Những binh sĩ rượt đuổi theo đã bắn tổng cộng 40 phát đạn về phía kẻ đào tẩu và có đến 5 viên đạn đã ghim vào người nạn nhân, khiến anh ta ngã gục trên đất Hàn. Camera nhiệt đã cho thấy có 2 binh sĩ Hàn Quốc đã bò đến và đưa người này đi cấp cứu. Mặc dù vết thương khá nặng, khiến bác sĩ tay nghề cũng phải kinh ngạc, nhưng người lính trốn thoát này vẫn sống sót một cách thần kỳ nào đó. Trẻ em. Vấn đề thiếu lương thực trầm trọng ở Triều Tiên luôn khiến nhiều người cảm thấy xót xa. Những đứa trẻ bị đói đến mức gầy gò. Nhiều đứa trẻ phải nhập viện trong tình trạng ốm đến mức thấy cả xương xương. Chính bản thân ông Kim Jong-un cũng nhìn thấy điều này. Tuy nhiên khi các nước bày tỏ ý muốn viện trợ lương thực, đất nước này lại từ chối vì nhiều lý do. Do đó, thay vì trực tiếp, các quốc gia thường thông qua các quỹ thế giới như Quỹ Nhi đồng Liên Hiệp Quốc UNICEF hay Chương trình Lương thực Thế giới WFP để viện trợ cho Triều Tiên. Bạn nghĩ sao về những video được ghi lại ở Triều Tiên? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Đừng quên theo dõi kênh để xem các video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!